Hello, xin chào anh em nha. Hôm nay em lại có một dàn cuốn khách để lại thanh lý cho nha. Đây bao gồm là 355 hai đầu máy tanh nha, với nhập 14 dao với mấy phẩy to với mấy hơi 120 lít này. Giờ em cho kỹ thuật test từ con máy một nha. Cái dàn thanh lý cuốn khách để lại cho nha. Giờ sẽ góc nè. Đấy. Cực kỳ là ngon luôn nha. Đây, mặt cắt đây. Thì là xám luôn. Rồi sang máy dập nè, máy dập 14 dao nè. Nổ rồi. Đây, nhập thêm cái đây. Đây dập hệ 63 luôn nha. Đây lỗ đây. Sao mấy phay phay cái đố quừ luôn à. Trước đây. Đấy. Sao này. Đây. Bao gồm có 4 máy nha. Chính khách để lại thanh lý cho nè. Máy hơi 120 lít. Mấy cái to này, mấy dập 14 dao với mấy tanh nè. Hai đầu 355 nha.